Hello, xin chào tất cả các bạn đã quay trở lại với kênh của Văn Hóng Lazada. Ở đây thì mình có một con xe Dream. Rồi, con Dream này trước mình làm rất nhiều số rồi. Như là làm cái gì nhỉ, cái móc để gắn camera hành trình này, hay là cái sửa pha đèn. Và hôm trước thì cái xe này nó bị một cái lỗi, nó bị rơi cái trục đầu này. Cái trục này anh em bị đi mà đường nó rơ đấy. Thì hôm đấy mình quên mất mình không làm video. Thì hôm nay thì nó lại có một cái mới liên quan đến con Dream này, đó chính là nó bị mất cái đèn này anh em. Hôm trước chả hiểu mình lắp cái đèn xi nhan này vào nào. Đi hôm nay kiểm tra thì nó rơi bố nó cái đèn này rồi anh em ạ. Thì tại nó rơi mất cái đèn xi nhan. Cái đèn xi nhan này thì nó có hai phần cơ. Thứ nhất là cái mặt đèn ở đây nó có một cái đệm cao su nữa. Đây, đệm cao su nữa. Hôm nay thì mình đã đặt mua trên Shopee một cái đèn xi nhan trên Shopee. Hôm nay chúng ta cùng review thử xem là cái mặt đèn thôi nhá, không phải cái đèn thì nó đơn giản thôi. Cái mặt đèn của xi nhan của trên Shopee thì nó như thế nào. Ok. Đây này, cái này thì cái mặt đèn này nó có hai phần nha anh em. Đây này, nếu anh em để kỹ thì đây là con sử dụng con Dream của Việt Nam. Con này thì cũng rất nhiều anh em chơi xe chơi, nó là con Super Dream. Con này thì cũng không sản xuất nữa rồi. Mấy cái Dream thì nó thành huyền thoại từ lâu rồi anh em. Thì cái mặt đèn nó sẽ có là một cái mặt này và có thêm một cái đệm cao su này. Nếu mà anh em mua thì anh em nhớ phải mua cái này và cái này. Cái này thì thường nó cũng rất hay dùng lâu nó bị vỡ, nứt. Hoặc là như mình là mình lắp vào xong nó rơi bố rồi anh em, chắc là tuột ốc nó trôi ra mất. Lúc về thấy còn mỗi cái này, những dán bằng dính này bóc ra luôn cho anh em xem này. Dán bằng dính như này. Ui dồi ôi. Cái này phải dán bằng dính là không đi mưa và nó sẽ nước nó bắn vào đèn, nó sẽ cháy đèn anh em ạ. Còn nó chập điện đấy, cũng ghê lắm. Đây, mình dán bằng dính này bóc vào cho anh em nhá. Cái này gọi là để chống nước thôi. Dán bằng dính mà nó cũng chắc phết. Để dán bằng dính rất là chắc nhá. Đó. Mình bóc ra này. Đây. Đây là cái hộp đèn của Dream này. Thì nó sẽ có là đây, cái đèn này đèn của pha, đèn của xi nhan này. Đây, thử cắm điện cho anh em xem thử nhá. Đây đèn của pha này, đây là xi nhan. Thì nó sẽ có một cái mảng đây thôi. Hôm nay thì mình mua thử để lắp thử xem như nào. Đó. Đây là con đèn Dream này. Thì mình sẽ so sánh thử với con đèn Dream với cái con mà mình mua trên Shopee như thế nào. Rồi, mình đang cầm trên tay hộp sản phẩm bây giờ. Mới đặt trên Shopee thì ngày hôm qua, ngày hôm nay nhận được rồi. Mới có khoảng 2 ngày thôi. Tổng đơn này có 29.000, mình đặt ngày 24 tháng 10 và ngày 25 mình nhận được. Rồi đây, từ shop là Viola ở 297 Trần Cát Trân, số điện thoại đây. Đây, cái sản phẩm này mình mua cái cụm đèn cho con Dream này. Đôi ốp đèn xi nhan Dream lắp cho cả Thái cả Việt, số lượng một cái. Nắp nhựa xi nhan Dream ốp xe một đôi thay thế cho Thái cả Việt, Trung Quốc, Việt Nam. Giá là 29.000. Đó. Cái này thì người ta không bán lẻ một cái một nha anh em, bắt buộc anh em sẽ phải mua một cái đôi nhá. Kiểu gì là mua ở ngoài cũng phải mua đôi thôi. Quá nhanh. Cái này thì hiện nay thì Shopee không còn free ship như ngày xưa nữa, nhưng mà hiện tại cái đợt sale 1 tháng 1 ấy thì anh em nào muốn mua rẻ, muốn free ship thì cũng có thể get mã free ship vào khoảng là 9 giờ sáng với cả 9 giờ tối nhá. Cái này chúng ta sẽ phải rình ấy, ngày xưa là có free ship 99k ấy, bây giờ free ship tận 299k thôi. Nên mua mấy cái lặt vặt này cũng phải đợi có dịp anh em ạ. Rồi mình sẽ rạch cái này ra luôn để kiểm hàng luôn xem thế nào. Shop đóng một hộp gì đây? Hộp máy sấy. Ủa, con máy sấy của Sunhouse, con máy sấy này như khoảng 99.000 sao. Mình đặt bên dùng đơn vị vận chuyển là GNT nhá. Trước đặt Ninja Vận lâu vãi trưởng các bạn, tôi sẽ đặt là GNT. Trước mấy đơn mình đặt Ninja Vận lâu. Rồi. Xem cái lắp đèn cho Dream như nào. Thực ra là mình đoán rằng lúc mà mình lắp lại cái đầu đèn ấy chắc là mình bắt không chặt, nó rơi mất anh ạ. Mà nó không được, nó rơi nhanh thật đấy. Lần này chắc là mình sẽ dán ít băng dính ở ngoài nữa để cho nó chắc. Đó. Chắc vẫn phải dán băng dính thôi. Đây, 29.000 đây. Một cái phút sai lầm mất 30.000 tiền ngu anh em. Đây, có 2 miếng này thôi, 30.000. Này shop buộc cả chun vào. Đây, chính là cái nắp cho Dream đây anh em. Mình mở hộp trên này trước, một tí nữa mình ướm thử bên xe nhá. Đây, bóc cho anh em xem là cái này họ dán cái gì đây.
Rồi bây giờ mình bóc thử nhá, nó dọn đồ nó rộng này này. Ồ, này thì như là khoảng 14.000 một cặp mấy anh em nhá. Cái nhựa này còn rẻ hơn là cái này đắt hơn. Cái này 15.000. Rồi đây, mình sẽ có 2 cái miếng ốp cho rim đây, mới cong lên anh em ạ, bằng nhựa thôi, cũng nhìn cũng đẹp phết đấy, mà rẻ thế, có mười mấy nghìn anh em ạ. Nhưng mà mình dùng cái này mình sợ nó giòn, nó sẽ nhanh vỡ hơn là cái zin nhá. Nó là Stanley cái gì 5276 gì ấy. Mặt này cũng mặt dần này. Cái này như con này là bên tay trái này, con này bên tay phải này. Nhìn nó cũng sắc sảo hết đấy, nhưng mà nhiều cái chi tiết này nhìn nó hơi gia công thôi. Cái này mình sợ nó giòn nó nứt rồi, nhưng mà còn hơn là không có anh em, không có nước vào cũng chết nữa. Rồi, gờ nước của nó này cũng Stanley gì đây 5276 đây anh em thấy không? Đó. Nói chung là cũng được, không đến nỗi tệ lắm. 14.000 7.000 cái quá rẻ. Rồi. Tiếp theo cái này. Cái này thì cũng nó rơi luôn cả miếng này anh em ạ. Thế mới đều. Nó rơi luôn cả cặp. Thế mới xì đà. Đấy. Đây là cái miếng này. Cái miếng này nó sẽ ăn vào cái này này. Chúng ta sẽ có 2 miếng nhá. Ô. À 2 miếng rồi, 2 miếng khác nhau anh em ạ. Một cái bên thì nó sẽ có tay ga, cái này bên tay phanh này. Đây cái miếng mình rơi chính là cái miếng này anh em này. Đó. Còn miếng này bên tay ga thì nó sẽ không có cái kia. Còn bên tay còn lại thì nó sẽ có tay phanh ấy, thì nó sẽ khoét này để chỗ tay phanh. Cái đầu này bên kia. Đây mình rơi chính xác là mình rơi mất cái miếng này này. Đấy. Đâu đặt cái lớp này như nào nhỉ? Đây này. Đấy, mình rơi mất miếng này. Miếng thì nó ở bên này. Đó. Đấy, nó là cái set của nó. Rồi bây giờ xuống lắp thử thôi. Đây, cái này miếng bên tay này, phanh này. Đó. Cái bên tay ga thì nó cả tay phanh luôn. Mình nhớ không lầm như thế. Miếng này. Hai cặp này nó khác nhau nhá. Đó. Hai cặp này thì khác nhau. Còn hai miếng này thì là bên trái bên phải. Mua chúng ta sẽ phải mua cả cặp này. Rồi bây giờ mình sẽ xuống mình lắp thử xem. Rồi, đây là trên xe thực tế này. Thử xem nó có giống với cái xe. Tháo luôn cái mặt này so sánh thêm cái này xem nó có khác nhau. Đấy, đặt cái zin đi theo xe này. Cái thay thế này nó cũng khác nhau khá là nhiều. Cái này thì nó nhiều vân hơn này, còn cái zin của zin này thì nó lại mặt nhẵn. Đó. Nhưng mà khuôn thì có vẻ là giống nhau. Ngạnh này, ngạnh này, ngạnh này, ngạnh này, ngạnh. Khớp này giống nhau. Nó hơi ngắn hơn. Mình thấy cái cơ bản là giống nhau. Cái đệm cao su miếng cao su của zin gốc này, của thay thế này, nó cũng ghi là chữ R này. Chắc mình sẽ lắp luôn cái mới này. Cái này nó cũng rách rồi này, có thể nó rách nó rơi mất. Đó. Để đi kiếm cái ốc này đã.
cái miếng này thì lắp lên hơi khó. Đây này, đây là cái miếng zin này, đây là cái miếng cái thế này, nhìn rất giống nhau nhưng mà cái cựa nó sẽ hơi khác nhau này. Cái này nó hình chữ nhật như này, còn cái này nó làm hình như này, ngôi nhà. Cái nó làm hơi vuông này, cái này thì nó làm hơi vát. Lắp cái này thực ra là lắp được nhưng mà nó hơi kênh. Đấy nhá, lắp cái zin trước này, zin. Đấy, nó sẽ rất là chắc luôn. Đấy. Đây là cái miếng thay thế này. Và hơi khó nhá, nó hơi kênh. Đó, lắp thì lắp được nhưng mà nó sẽ hơi kênh. Đây, lắp như này, lắp thì cũng lắp được nhưng mà nó sẽ hơi chìa ra mép một tí này. Đấy, nó sẽ hơi bập bênh. Đó. Bão. Đấy, lát xong rồi. Nhìn thấy xấu nhỉ. Rồi mình review ngoái thì cũng xong rồi nha. Kết quả là sau khi mình lắp vào xong ấy thì mình thấy nó có một đặc điểm này. Cái này thì lắp thì nói chung là lắp cố thì lắp được. Tuy nhiên thì nó khớp với con Dream Việt mình đang đi, con Super Dream ấy, thì nó không khít lắm anh ạ. Cái này nó hơi kênh ra, chắc là sẽ phải cắt thêm cái này này. Một là mình sẽ phải cắt thêm cái này này, tại cái này nó đang để hình chữ nhật, thành ra cái này nó vào nó không vào hết anh ạ. Cái này anh em nếu mà dùng sẽ phải dùng mỏ hàn ấy, vát lên cái này. Thì mình đang cũng hơi lười, thành ra mình dán tạm băng dính để đi tạm đã. Còn hôm nào dỗ thì chắc là sẽ khoét thêm cái này thì nó mới vào hết được, không cái này nó sẽ hơi kênh ra ngoài một chút anh em ạ. Rồi, cảm ơn các bạn đã theo dõi video clip, và nếu thấy video hay thì các bạn nhớ like, subscribe của kênh và chờ đón các video tiếp theo.